Chào mừng quý vị và các bạn đang đến với bản tin quân sự 20 giờ của chúng tôi. Thưa quý vị và các bạn, các máy bay J-11 và Su-27SK của không quân Trung Quốc từng tham gia một trận không chiến với không quân Thái Lan trong cuộc diễn tập Falcon Strike 2015. Đây là lần đầu tiên hai nước diễn tập không quân chung. Trung Quốc triển khai tiêm kích hạng nặng Su-27SK và bản nhái J-11A do nước này tự chế tạo. Điểm khác biệt duy nhất là J-11A có thêm kênh dẫn bắn tên lửa dùng đầu dò radar chủ động RVVAE, trong khi Su-27SK chỉ sử dụng được tên lửa mang đầu dò radar bán chủ động R-27. Phía Thái Lan sử dụng 12 tiêm kích hạng nhẹ JAS-39CD Gripen tham gia diễn tập và đối đầu với các chiến đấu cơ Trung Quốc trong những màn không chiến giả định. Không quân Trung Quốc áp đảo đối phương khi bắn hạ 25 chiếc Gripen và chỉ mất một chiếc tiêm kích Su-27SK trong 2 ngày đầu diễn tập nội dung cận chiến Dogfight. Tuy nhiên, tình thế đảo ngược hoàn toàn trong 4 ngày còn lại của đợt diễn tập, khi chuyển sang nội dung tác chiến tầm xa, BVR và bảo vệ mục tiêu cố định. Báo cáo của phía Trung Quốc cho thấy, tiêm kích nước này hạ 86% mục tiêu trong phạm vi dưới 30 km, 14% trong khoảng 30 đến 50 km và không hạ được máy bay Thái Lan nào ở ngoài tầm 50 km. Trong khi đó, tỷ lệ diệt mục tiêu của phi đội Gripen Thái Lan lần lượt là 12%, 64% và 24%, giúp họ giành chiến thắng với tỷ số 4-1-9. Theo đánh giá của các chuyên gia, phi công Trung Quốc có khả năng nhận thức tình huống kém. Họ quá tập trung vào phía trước, thay vì chú ý tới xung quanh. Khả năng điều phối giữa máy bay chịu trách nhiệm tấn công và phi cơ hộ tống chúng cũng rất kém. Với những trận không chiến quy mô lớn, tiêm kích JAS-39 có thể dễ dàng hạ gục mục tiêu được chiến đấu cơ J-11A và Su-27SK Trung Quốc bảo vệ. Trong khi đó, máy bay Trung Quốc lại gặp nhiều khó khăn và gần như không thể xuyên thủng mạng lưới phòng thủ của phi đội Thái Lan. Các chuyên gia cho rằng Su-27SK và J-11A nắm lợi thế cận chiến nhờ thiết kế khí động học tối ưu cho nhiệm vụ này và được trang bị hai động cơ phản lực AL-31F mạnh mẽ. Chúng cũng được trang bị tên lửa đối không tầm ngắn R-73 với khả năng ngắm bắn theo hướng nhìn phi công, trong khi những chiếc JAS-39 chỉ mang tên lửa AIM-9L lạc hậu và chưa được biên chế dòng Iris-T tối tân. Dù áp đảo trong cận chiến, phi công Trung Quốc cũng nhận được rất nhiều bài học từ đối phương. Chiến thuật của họ bị đơn giản hóa và dễ dàng bị hóa giải khi tiêm kích Thái Lan lợi dụng mặt trời để che giấu tín hiệu hồng ngoại. Các phi công Trung Quốc chiếm vị trí công kích có lợi, thường vội vã tìm cách bắn hạ mục tiêu và rơi vào bẫy của đối phương. Phía Trung Quốc thiếu kinh nghiệm trong các tình huống 2 đấu 2. Phi công thường đánh giá sai mối đe dọa và không áp dụng đầy đủ biện pháp tránh tên lửa. Trong khi đó, phi công Thái Lan sử dụng triệt để mồi bẫy và biện pháp cơ động, giúp hạn chế nguy cơ bị bắn hạ. Không quân Trung Quốc đạt kết quả tốt hơn trong những đợt diễn tập sau đó, nhờ triển khai tiêm kích hạng nhẹ J-10A và J-10C thay cho phi đội J-11A. Các chuyên gia cho rằng J-10C có tính năng ngang ngửa JAS-39CD nhờ radar mảng phá quét điện tử chủ động AESA, mang được tên lửa tầm xa PL-15 và nhỏ hơn đáng kể so với những chiếc J-11A. Những thông tin được công bố về cuộc diễn tập là chưa từng có tiền lệ và được tình báo Mỹ đánh giá. Nó cũng cho thấy mối lo lắng của Bắc Kinh với các hạn chế trong quá trình đào tạo phi công chiến đấu của Trung Quốc. Hiện nay, phi công Trung Quốc rất tích cực luyện tập giao lưu không chiến với không quân Pakistan hoặc Nga. Và các loại tiêm kích đời sau của nước này sản xuất hiện đại hơn nhiều, như J-10, J-15, J-16. Câu chuyện về những thất bại của không quân Trung Quốc năm 2015 trước không quân Thái Lan ít nhiều đã giúp cho họ học được những bài học bổ ích cho khả năng tác chiến trên không, bao gồm các hạng mục không chiến gần xa, tấn công mặt đất hoặc phòng thủ điểm. Iraq hối hận khi mua những chiếc F-16 EQ thiểu năng từ Mỹ. Mặc dù Iraq có ngân sách quốc phòng khá lớn, hơn 10 tỷ USD, nhưng các phi đội máy bay chiến đấu của không quân Iraq cho đến nay vẫn được coi là yếu nhất đối với một quốc gia có chi tiêu quân sự trong phạm vi này và kém năng lực nhất trong toàn bộ khu vực Trung Đông. Các phi đội máy bay được mua mới của Iraq hiện nay là hai lớp máy bay chiến đấu, bao gồm 34 tiêm kích một động cơ, F-16 EQ Fighting Falcon hạng nhẹ và 24 máy bay phản lực hạng nhẹ T-50. T-50 là máy bay phản lực huấn luyện của Hàn Quốc, có thể được đưa vào phục vụ các hoạt động chiến đấu. Mặc dù được thiết kế với ưu tiên chi phí thấp, nhưng T-50 đã chứng tỏ hiệu quả trong vai trò tấn công cơ bản trên mặt đất nhằm chống lại các lực lượng chiến binh thanh chiến IS. F-16 EQ đã để lại nhiều điều đáng thất vọng cả về khả năng chiến đấu và tỷ lệ sẵn sàng chiến đấu trong biên chế của không quân Iraq.
Không quá lời khi nói rằng chiếc máy bay này đại diện cho biến thể F-16 kém khả năng nhất, đang được phục vụ ở bất kỳ đâu trên thế giới. Nguyên nhân của tình trạng trên là do những chiếc F-16 EQ của Iraq không nhận được các dịch vụ nâng cấp tiêu chuẩn từ Mỹ do tình trạng quan hệ chính trị, và nó đã có tuổi đời khoảng 40 năm. Các máy bay chiến đấu F-16 EQ đã được chuyển giao cho Iraq từ năm 2014 đến năm 2017, và áp lực chính trị của Mỹ được cho là đã đóng một vai trò rất quan trọng trong việc tác động đến chính phủ Iraq, khiến chính quyền Baghdad mua các máy bay này bất chấp những đánh giá không khả quan. F-16 EQ được phát triển như một biến thể được nâng cấp của F-16C, dành riêng cho không quân Iraq, và là máy bay chiến đấu thế hệ thứ tư kém khả năng nhất trong không chiến ở Trung Đông hiện nay. Các máy bay chiến đấu này là biến thể F-16 hiện đại duy nhất không được trang bị tên lửa với AIM-120. Thay vào đó được trang bị tên lửa AIM-7 Sparrow từ thời chiến tranh lạnh, dành cho các cuộc giao tranh tầm trung, và tên lửa AIM-9LM dành cho các trận chiến tầm gần. Quyết định giới hạn máy bay trong khả năng chiến đấu hạn chế như vậy được cho là do Israel tác động vào Mỹ, nghĩa là Iraq chỉ được cung cấp các loại F-16 có thiết kế chỉ để tấn công các mục tiêu mặt đất. AIM-7 là loại tên lửa không đối không tầm trung, dẫn hướng bằng radar bán chủ động. Tên lửa cần có các biện pháp đối phó tác chiến tầm xa, như hệ thống radar đủ mạnh để tạo ra các mối đe dọa với bất kỳ máy bay chiến đấu nào, như là máy bay chiến đấu F-16I của Israel, hoặc máy bay phản lực F-15SA của Ả Rập Saudi. Nghĩa là phi đội F-16 EQ có rất ít tiện ích trong vai trò không chiến. Hơn thế nữa, tên lửa AIM-9LM thiếu khả năng bắt mục tiêu từ xa và khả năng điều khiển kém hơn nhiều so với loạt tên lửa AIM-9X hoặc tên lửa R-73 của Nga được trang bị trên máy bay phản lực MiG-29 SMT của nước láng giềng như Syria và Iran. Điều này có nghĩa là ngay cả trong các cuộc giao tranh tầm gần, F-16 EQ cũng sẽ có ít cơ hội tự vệ trước các máy bay chiến đấu của đối phương. Hệ thống điện tử và tác chiến điện tử cũng kém hơn nhiều so với các biến thể tiêu chuẩn F-16 khác của Mỹ. Ngoài ra, F-16 EQ còn gặp nhiều vấn đề với khả năng hoạt động của nó. Loại máy bay này có tỷ lệ va chạm cao và dễ rơi, cũng như bảo trì rất kém. Những yếu tố này phần lớn là do chính quân đội Iraq, nhưng thực tế là yêu cầu bảo dưỡng của F-16 EQ cao hơn nhiều so với máy bay phản lực T-50 của Hàn Quốc. Tình trạng thiếu phụ tùng thay thế đã buộc quân đội Iraq phải lấy phụ tùng từ máy bay này sang máy bay kia nhằm bù đắp cho các máy bay phản lực khác để duy trì ít nhất một phần của đội bay hoạt động với tỷ lệ tin cậy. Trong khi các quan chức Iraq bày tỏ sự sẵn sàng đầu tư vào các khả năng tác chiến trên không cao hơn nhiều, bao gồm máy bay chiến đấu hạng nhẹ như MiG-29M hay máy bay hạng nặng Su-57 của Nga và hệ thống phòng không S-400, thì Iraq cần phải cải tổ lực lượng không quân để tận dụng hết các hệ thống này. Thực tế là máy bay cường kích mặt đất Su-25 của Iraq và máy bay chiến đấu T-50 của Hàn Quốc có thành tích hoạt động và tỷ lệ sẵn sàng chiến đấu tốt hơn nhiều so với F-16. Nên nhớ, các vấn đề với phi đội F-16 phần lớn là do tình trạng quan hệ với Mỹ. Điều này có nghĩa là dịch vụ bán hàng và sau bán hàng cho Iraq có thể có giá tốt hơn nếu họ chuyển sang tập trung hơn nhiều vào các máy bay của Nga, Hàn Quốc, Ấn Độ hoặc Trung Quốc. Bản tin của chúng tôi đến đây xin phép được tạm dừng. Nếu thấy video này hữu ích, hãy like, subscribe và để lại ý kiến của các bạn. Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những bản tin sau.